2030 của Thủ tướng Chính phủ, Việt Nam sẽ có 8 vùng trồng nguyên liệu trên cả nước để trồng 54 loài dược liệu, lựa chọn và khai thác hợp lý 24 loài dược liệu tự nhiên. Quyết định số 1719 QĐ-TTG của Thủ tướng Chính phủ ngày 14 tháng 10 năm 2021 phê duyệt chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030, giai đoạn 1 từ năm 2021 đến năm 2025. Trong bức tranh tổng thể về tinh hoa dược liệu Việt, bên cạnh sự chỉ đạo, định hướng của nhà nước với vai trò thiết lập chuỗi liên kết giá trị dược liệu, phát triển từ vùng trồng để tạo sự phát triển bền vững, các doanh nghiệp, hợp tác xã và người nông dân tại các vùng trồng dược liệu tại Việt Nam đang nỗ lực mở rộng diện tích vùng nguyên liệu sản xuất, ưu tiên đầu tư cho nghiên cứu khoa học, sản xuất thuốc dược liệu chất lượng cao, phát triển sản xuất thuốc dược liệu bằng thương hiệu quốc gia. Bên cạnh đó, sau gần 30 năm thực hiện công tác bảo tồn, khai thác và phát triển nguồn cây thuốc đã đạt được những kết quả nhất định. Đến nay, ngành y tế đã duy trì mạng lưới bảo tồn nguồn gen tại 7 vùng sinh thái, gồm vùng đồng bằng sông Hồng, Hà Nội, vùng Trung du phía Bắc, Tam Đảo, vùng núi cao phía Bắc, Lào Cai, vùng Bắc Trung Bộ, Thanh Hóa, vùng Tây Nguyên, Đà Lạt, vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ, Phú Yên và vùng Đông Nam Bộ, Thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời, ngành đã lưu giữ và bảo tồn 1.531 nguồn gen thuộc 884 loài cây thuốc tại 7 vườn cây thuốc thuộc các đơn vị. 100% các nguồn gen bảo tồn được đánh giá ban đầu, 30% nguồn gen được đánh giá chi tiết về các chỉ tiêu sinh trưởng và phát triển. Nhằm vinh danh các hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, doanh nghiệp và hộ gia đình có thành tích nuôi trồng, bảo tồn, hình thành được chuỗi liên kết trong phát triển dược liệu tại các vùng miền trên cả nước, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Báo Sức khỏe và Đời sống phối hợp với Cục Quản lý Y dược cổ truyền Bộ Y tế tổ chức lễ vinh danh vì sự phát triển dược liệu Việt gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Lễ vinh danh vì sự phát triển dược liệu Việt gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi do Báo Sức khỏe và Đời sống phối hợp với Cục Quản lý Y dược cổ truyền Bộ Y tế đang được truyền hình trực tiếp trên sóng VTC1 và các nền tảng của Báo Sức khỏe và Đời sống. Chàng trai mắt sáng từ đường mòn vách núi, anh vui gì mà sao bay vang cả cánh rừng. Vui chân ta cùng xuống chợ, bước trắng bay quanh bên những rừng mơ. Xuống chợ, ngại ngùng gì hỡi anh. Xuống chợ với em. Ái là chàng trai khôi ngô ghê. Giọng của chàng hay quá, mà sao chàng hay quá. Đường xa nắng đổ mà chúng em vẫn vui chân đi bên nhau mà chẳng nói được gì. Chống ngực em ái là như có tiếng ngựa phi.
gì hỡi anh, xuống chợ với em đi. Ái là chàng trai khôi ngô ghê, giọng của nàng hay quá, mà sao nàng xinh quá, màu xanh tím đỏ nhẹ nhót trong mắt em. Chân đi bên nhau mà chẳng nói được gì, trong ngực em ái là như có tiếng ngựa phi. Chờ của mình vui quá, mà sao chẳng hay quá, đường xa nắng đổ mà chúng em vẫn vui. Chân đi bên nhau mà chẳng nói được gì, trong ngực em ái là như có tiếng ngựa phi. Mặt trời lặn sau vách núi, trở về chiều đã vắng, chia tay lòng còn vấn vương, chưa kịp nói năng gì. Hẹn ngày chờ sau tới nhé, lại gặp rừng mơ ấy, trên con đường mòn núi cao bóng trăng xa mờ. Trên con đường mòn núi cao bóng trăng xa mờ. Trên con đường mòn núi cao bóng người mờ xa. Xin được nồng nhiệt chào đón toàn thể quý vị đại biểu, quý vị khách quý và đại diện các hộ gia đình, hợp tác xã, doanh nghiệp tiêu biểu đã về tham dự chương trình lễ vinh danh vì sự phát triển dược liệu Việt gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi ngày hôm nay. Và tất cả chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để cảm ơn, cổ vũ, dành tặng cho các nghệ sĩ đã mở đầu chương trình hôm nay với một tiết mục vô cùng tuyệt vời và ấn tượng. Kính thưa quý vị, để khuyến khích động viên các hộ gia đình, hợp tác xã, liên hợp tác xã, doanh nghiệp có thành tích nuôi trồng, bảo tồn, hình thành được chuỗi liên kết trong phát triển dược liệu, từ đó phát triển các sản phẩm, góp phần nâng cao sức khỏe cho người dân, đem lại cuộc sống ấm no cho bà con tại các vùng nông thôn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, góp phần thực hiện mục tiêu quyết định số 1719 QĐ-TTG của Thủ tướng Chính phủ ngày 14 tháng 10 năm 2021, phê duyệt chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030, giai đoạn 1 từ năm 2021 đến năm 2025. Qua đó tuyên truyền, nâng cao kiến thức, cổ vũ và lan tỏa ý nghĩa xã hội của các dự án phát triển vùng trồng dược liệu, đặc biệt là các loài dược liệu quý hiếm, phát huy tinh hoa và giá trị y dược cổ truyền Việt Nam. Với ý nghĩa trên, dưới sự chỉ đạo của Bộ Y tế, Cục Quản lý Y dược cổ truyền Bộ Y tế phối hợp với báo Sức khỏe và Đời sống tổ chức chương trình lễ vinh danh về sự phát triển dược liệu Việt gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Chương trình đã nhận được sự hưởng ứng tham gia nhiệt tình từ các hợp tác xã, hộ gia đình, các doanh nghiệp phát triển vùng trồng dược liệu gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi trong thời gian qua. Và thưa quý vị, lễ vinh danh vì sự phát triển dược liệu Việt gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi đang được diễn ra tại Nhà hát lớn thủ đô Hà Nội và đang được truyền hình trực tiếp trên kênh VTC1, Đài truyền hình kỹ thuật số VTC, livestream trên báo điện tử Sức khỏe và Đời sống, sứckhoẻdersống.vn. Đồng thời trên các kênh YouTube, Fanpage và TikTok của báo Sức khỏe và Đời sống. Tới tham dự chương trình ngày hôm nay, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng sự có mặt của các vị đại biểu khách quý. Thưa quý vị, về phía lãnh đạo Bộ Y tế, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Đào Hồng Lan, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế. Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Lê Đức Luận, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế. Về phía Ủy ban Dân tộc, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Đặng Tiến Hùng, Phó Vụ trưởng, Phó Chánh Văn phòng điều phối chương trình Mục tiêu Quốc gia. Về phía Hội đồng xét duyệt hồ sơ, xin trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Thịnh, Cục trưởng Cục Quản lý Y dược cổ truyền Bộ Y tế, Chủ tịch Hội đồng.
Xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Truyền, chuyên gia cao cấp dược học, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế. Xin trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Duy Thuần, nguyên Phó Giám đốc Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Y Dược Tuệ Tĩnh. Xin được trân trọng giới thiệu Tiến sĩ Phan Thúy Hiền, Phó Viện trưởng Viện Dược liệu. Thưa quý vị, về phía đơn vị tổ chức Báo Sức khỏe và Đời sống, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Trần Tuấn Linh, Tổng biên tập Báo Sức khỏe và Đời sống, trưởng ban tổ chức. Về phía Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, xin trân trọng giới thiệu bà Cao Xuân Thu Vân, Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã Việt Nam. Và kính thưa quý vị, để chính thức bắt đầu và khai mạc cho chương trình buổi lễ vinh danh hôm nay, chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu đồng chí Đào Hồng Lan, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế sẽ phát biểu khai mạc chương trình. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, các ban bộ ngành, kính thưa các quý vị đại biểu. Xin chào mừng tất cả các quý vị đại biểu đã đến tham dự buổi lễ vinh danh vì sự phát triển dược liệu gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi ngày hôm nay. Thay mặt cho lãnh đạo Bộ Y tế, tôi xin gửi tới các quý vị đại biểu, các đồng chí tham dự buổi lễ, lời chào trân trọng, lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Kính thưa các quý vị đại biểu, từ hàng nghìn năm nay, Việt Nam ta có một nền y dược học cổ truyền lâu đời, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe và trị bệnh cho người dân. Đại danh y Thiền sư Tuệ Tĩnh, người đặt nền móng cho nền y học cổ truyền Việt Nam từng nói: nam dược trị nam nhân, thuốc nam dùng chữa bệnh cho người nam. Được gìn giữ, lưu truyền và phát triển qua nhiều thế hệ, nền y học cổ truyền Việt Nam đã trở thành một di sản rất độc đáo với những bài thuốc, phương thuốc trị bệnh sử dụng thảo mộc. Trong bộ Nam Dược Thần Hiệu, Thiền sư Tuệ Tĩnh đã viết về 499 vị thuốc nam, trong đó có đến 241 vị thuốc có nguồn gốc từ thực vật. Còn tại bộ Lĩnh Nam Bản Thảo, đại danh y Hải Thượng Lãn Ông Lê Hữu Trác đã kế thừa, bổ sung về công dụng và phát hiện thêm 305 vị thuốc mới. Với hệ sinh thái phong phú, Việt Nam là quốc gia có tiềm năng lớn về việc phát triển các cây thuốc, dược liệu quý hiếm. Các loại cây có thể dùng làm thuốc ở nước ta phân bổ rộng khắp cả nước. Theo thống kê của Viện Dược liệu, Việt Nam đã ghi nhận trên 5.000 loài thực vật có công dụng làm thuốc, trong đó có nhiều cây thuốc quý. Mỗi năm Việt Nam tiêu thụ từ 50 đến 60.000 tấn dược liệu khác nhau. Dược liệu được sử dụng với nhiều mục đích như sản xuất thuốc điều trị bệnh, thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y, thuốc cho thủy hải sản, thực phẩm thực dưỡng, đồ uống, hóa mỹ phẩm, vân vân. Ngay từ những cuối năm thập kỷ 60-80 ở Việt Nam đã hình thành những vùng trồng, sản xuất cây dược liệu có tính chuyên canh. Điều này cho thấy nguồn dược liệu ở nước ta rất phong phú. Hiện tại, Việt Nam là một trong 15 nước có tên trên bản đồ dược liệu thế giới. Nhằm khai mở kho vàng dược liệu Việt, ngày 30 tháng 10 năm 2013, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 1976 phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển dược liệu đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030. Theo đó, Việt Nam có 8 vùng trồng nguyên liệu trên cả nước để trồng 54 loài dược liệu, lựa chọn và khai thác hợp lý 20 loài dược liệu tự nhiên. Tiếp đó, ngày 14 tháng 10 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ ký quyết định 1719 phê duyệt chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 đã tạo nhiều điều kiện, cơ chế về ưu đãi để thu hút doanh nghiệp, người dân đầu tư trồng dược liệu, phát triển sản xuất. Qua những định hướng cụ thể của Đảng và Nhà nước, bức tranh tổng thể của dược liệu Việt đã có nhiều khởi sắc. Nhiều doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ gia đình đã và đang nỗ lực bảo tồn các giống cây dược liệu quý, mở rộng diện tích trồng trọt, phát triển sản xuất, thiết lập các chuỗi liên kết giá trị dược liệu để tạo sự phát triển bền vững. Việc phát triển dược liệu đã trở thành tiền đề để vừa đáp ứng yêu cầu phòng và chữa trị bệnh tật, nâng cao sức khỏe cho người dân, vừa tạo điều kiện để xóa đói giảm nghèo,
phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh xã hội và bảo vệ môi trường. Với ý nghĩa đó, Bộ Y tế đánh giá cao chương trình truyền thông, vai trò, giá trị của dược liệu trong chăm sóc sức khỏe và phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi do Báo Sức khỏe Đời sống và Cục Quản lý Y dược Cổ truyền tổ chức, mà buổi lễ vinh danh vì sự phát triển dược liệu Việt tổ chức ngày hôm nay là một điểm nhấn rất ý nghĩa và đáng nhớ. Chúng tôi tin tưởng rằng các hộ gia đình, các hợp tác xã, các doanh nghiệp được vinh danh ngày hôm nay sẽ góp phần lan tỏa mạnh mẽ đến cộng đồng, khuyến khích các tập thể và cá nhân khác ngày càng tham gia tích cực hơn trong công tác bảo tồn và phát triển dược liệu theo định hướng của chính phủ, đồng thời cổ vũ phong trào xóa đói, giảm nghèo, làm giàu từ cây dược liệu. Bộ Y tế luôn trân trọng, đồng hành, cổ vũ, chú trọng gìn giữ, kế thừa và phát huy những giá trị quý báu của nền y học cổ truyền, đặc biệt là việc sử dụng nguồn dược liệu trong nước để phòng và trị bệnh, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân. Chúng tôi chúc mừng các doanh nghiệp, các hợp tác xã, các hộ gia đình đã được vinh danh trong chương trình ý nghĩa này. Chúc mừng và tri ân hàng vạn, hàng triệu những tập thể cá nhân trên khắp mọi miền đất nước đang hàng ngày, hàng giờ cần mẫn chăm bón, vun trồng, sáng tạo ra những sản phẩm từ nguồn dược liệu Việt. Tôi mong rằng chương trình sẽ lan tỏa một cách mạnh mẽ thông điệp về bảo tồn và phát triển dược liệu, khích lệ và cổ vũ các tập thể, cá nhân trong hoạt động phát triển dược liệu, phát huy tinh thần người Việt dùng thuốc Việt, nam dược trị năm nhân mà ông cha ta đã để lại. Xin một lần nữa trân trọng cảm ơn và kính chúc sức khỏe các quý vị đại biểu. Chúc buổi lễ của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn và kính mời đồng chí Bộ trưởng Bộ Y tế sẽ nán lại sân khấu để tặng hoa Hội đồng xét duyệt hồ sơ vinh danh. Sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời Hội đồng xét duyệt hồ sơ sẽ lên sân khấu. Trân trọng kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Thịnh, Cục trưởng Cục Quản lý Y dược Cổ truyền Bộ Y tế. Trân trọng kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Truyền, chuyên gia cao cấp dược học, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế. Xin được trân trọng kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Duy Thuần, nguyên Phó Giám đốc Học viện Y dược Cổ truyền Việt Nam, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Y dược Tuệ Tĩnh. Xin trân trọng kính mời Tiến sĩ Phan Thúy Hiền, Phó Viện trưởng Viện Dược liệu. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời đồng chí Bộ trưởng sẽ tặng hoa dành tặng tới Hội đồng xét duyệt của chúng ta. Vâng, kính thưa quý vị, để lựa chọn ra những hộ gia đình, hợp tác xã, liên hợp tác xã, doanh nghiệp xứng đáng nhất, chắc chắn phải có sự làm việc công tâm của Hội đồng xét duyệt hồ sơ, gồm những lãnh đạo và chuyên gia uy tín trong lĩnh vực y dược cổ truyền. Các thành viên hội đồng là những nhân tố góp phần làm nên thành công của lễ vinh danh năm nay. Và quý vị khán giả, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để dành tặng Hội đồng xét duyệt đã có những đóng góp cho sự thành công của chương trình vinh danh vì sự phát triển dược liệu Việt ngày hôm nay. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Bộ trưởng Đào Hồng Lan, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế và các thành viên Hội đồng xét duyệt hồ sơ. Kính thưa quý vị, lễ vinh danh vì sự phát triển dược liệu Việt gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi là cơ hội để hộ gia đình, hợp tác xã và doanh nghiệp tại các vùng trồng dược liệu, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, nhìn lại hành trình bảo tồn, phát triển bền vững nguồn tài nguyên thiên nhiên quốc gia, góp phần nâng cao chất lượng dược liệu trong chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe người Việt. Và thưa quý vị, sau đây để tiếp nối chương trình, chúng tôi xin mời quý vị cùng nhìn lại video sau đây của chúng tôi để thấy được tiêu chí vinh danh. Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi. Tiêu chí bình chọn. Đối tượng vinh danh: hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, hộ gia đình, doanh nghiệp có thành tích nuôi trồng, bảo tồn, hình thành được chuỗi liên kết trong phát triển dược liệu. Với hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, thời gian hoạt động hợp tác xã trên 2 năm, số lượng thành viên trên 20 cá nhân hộ gia đình, loại cây trồng có trong danh sách những loại cây dược liệu quý đang được định hướng phát triển, các dược liệu có giá trị về kinh tế. Có vùng trồng dược liệu tại địa phương vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Liên kết chuỗi, liên kết sản xuất, hỗ trợ bà con xã viên về cây giống, kỹ thuật và thu mua sau khi thu hoạch, kết nối doanh nghiệp sản xuất.
có vùng trồng đạt chứng nhận ô cốp GACP, GACP WHO với hộ cá thể. Thời gian tham gia trồng cây dược liệu 2 năm trở lên. Loại cây trồng trong danh sách những loại cây dược liệu quý đang được định hướng phát triển, các dược liệu có giá trị về kinh tế. Hiệu quả kinh tế thu được từ hộ nghèo thoát nghèo nhờ cây dược liệu. Với doanh nghiệp, hoạt động doanh nghiệp trên 2 năm, có vùng trồng dược liệu quý tại địa phương vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Loại dược liệu trong danh sách những loại cây dược liệu quý đang được định hướng phát triển, các dược liệu có giá trị về kinh tế. Liên kết chuỗi, hỗ trợ các hợp tác xã, hộ cá thể về cây giống, kỹ thuật và thu mua sau khi thu hoạch, sản xuất và cung ứng ra thị trường sản phẩm thuốc, thực phẩm bảo vệ sức khỏe có nguồn gốc dược liệu. Có vùng trồng đạt chứng nhận GACP, GACP WHO. Kính thưa quý vị, chỉ trong thời gian ngắn từ lúc công bố chương trình cho tới nay, chương trình đã thu hút được nhiều cá nhân, đơn vị đăng ký tham gia và đáp ứng đầy đủ được các tiêu chí xét duyệt để được vinh danh trong chương trình ngày hôm nay. Sau đây, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với hạng mục đầu tiên, hạng mục vinh danh các hộ gia đình tiêu biểu. Dược liệu theo chuỗi giá trị liên kết là hướng đi bền vững, giúp nâng cao chất lượng dược liệu, tạo sinh kế và xóa đói giảm nghèo cho bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Thực hiện theo quyết định 1976 QĐ-TTG về quy hoạch tổng thể phát triển dược liệu đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030, được sự hỗ trợ của nhà nước, nhiều hộ nông dân đã từng bước tái cơ cấu nông nghiệp một cách hiệu quả, chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng từ các loại cây có giá trị thấp sang trồng cây dược liệu quý. Tới nay, diện tích trồng cây dược liệu đã được mở rộng ở nhiều địa phương, mang lại đời sống kinh tế ổn định, đồng thời góp phần nâng cao chất lượng dược liệu cho người Việt. Bây giờ làm cây sân này thì mình đỡ khó khăn hơn. Có cây sân về thì mình làm tốt hơn, giúp đỡ cho con đi học bình thường. Hợp tác xã chúng tôi thực hiện hỗ trợ cho bà con vùng dược liệu về cây giống, trang thiết bị sản xuất, kỹ thuật canh tác. Sau đó chúng tôi bao tiêu đầu ra cho bà con nông dân, giúp cho cuộc sống kinh tế của bà con càng nâng cao cái cuộc sống của gia đình. Từ khi gia đình tôi chuyển qua trồng cây dược liệu xạ đen thì gia đình của tôi có cuộc sống ổn định hơn và cũng xây được nhà mới, và chúng tôi đang nhân rộng giống ra để phát triển hơn và lan tỏa những cái cây dược liệu này cho người dân để người dân có cuộc sống tốt đẹp hơn. Trở thành một mắt xích quan trọng trong chuỗi liên kết phát triển vùng trồng dược liệu, các hộ nông dân, hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã đã góp phần đánh thức tiềm năng dược liệu tại các địa phương vùng đồng bào dân tộc thiểu số, nỗ lực tạo ra những vùng trồng đạt tiêu chuẩn quốc tế, tạo ra những sản phẩm dược liệu chất lượng cho nền y học cổ truyền Việt Nam. Đây chúng ta sẽ cùng đến với phần vinh danh các doanh nghiệp dược liệu tiêu biểu có thành tích nuôi trồng, bảo tồn, hình thành được chuỗi liên kết trong phát triển dược liệu tại các vùng miền trên cả nước, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời đồng chí Lê Đức Luận, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế sẽ lên sân khấu để trao hoa và vinh danh cho các doanh nghiệp tiêu biểu. Xin trân trọng kính mời. Và chúng tôi xin được chúc mừng và kính mời các doanh nghiệp tiêu biểu sau đây sẽ lên sân khấu để nhận phần vinh danh. Công ty cổ phần Trafaco. Công ty cổ phần Trafaco hiện có 3 vùng trồng cây thuốc Atiso, Bìm Bìm Biếc và Đinh Lăng với tổng diện tích đạt GACP là 130 ha, là một trong những doanh nghiệp xây dựng được mô hình kinh doanh bao trùm thành công, phát triển những vùng dược liệu sạch chuẩn quốc tế GACP, WHO và góp phần tạo sinh kế cho người dân tộc thiểu số tại Lào Cai. Xin chúc mừng công ty cổ phần Nam Dược, là thương hiệu quốc gia về các sản phẩm có nguồn gốc thảo dược tự nhiên ở Việt Nam, an toàn, tiện dụng, mang lại lợi ích cho cộng đồng. Nam Dược hiện là một trong những công ty dược có diện tích lớn, các vùng trồng đạt chuẩn GACP WHO như cát cánh, dây thìa canh, góp phần tạo công ăn việc làm, tăng thu nhập cho người dân, thay đổi tư duy sản xuất nông nghiệp từ quảng canh sang thơm canh gắn với tiêu chuẩn chất lượng quốc tế. Tiếp theo chúng ta cùng chào đón công ty dược phẩm Thái Minh. Thành lập từ năm 2011, Dược phẩm Thái Minh là công ty tiên phong đưa mô hình tuần hoàn phát triển kinh tế bền vững, gồm vùng trồng ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, Viện Nghiên cứu Sâm và Dược liệu Việt Nam, nhà máy sản xuất, đơn vị phân phối vào việc phát triển cây sâm Lai Châu.
Xin chúc mừng công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại dược phẩm Tâm Bình. Kế thừa và phát huy những tinh hoa của nền y học cổ truyền kết hợp với công nghệ bào chế hiện đại, Tâm Bình đã đưa ra thị trường nhiều sản phẩm có chất lượng tốt, hiệu quả cao và giá thành hợp lý. Tâm Bình rất chú trọng xây dựng các vùng trồng dược liệu đạt chuẩn GACP, WHO để chủ động nguồn nguyên liệu sạch có dược tính cao, không chứa tạp chất hay tồn dư các chất gây hại, cung cấp ổn định cho nhà máy. Chúng ta cùng tiếp tục chào đón lên sân khấu công ty cổ phần sản phẩm thiên nhiên DK. Cùng với người dân địa phương phát triển hoạt động nuôi trồng và sản xuất dược liệu, tạo ra nhiều giá trị từ tài nguyên bản địa. Không chỉ là sản phẩm chăm sóc sức khỏe chất lượng cao mà còn góp phần bảo tồn và ứng dụng hiệu quả nguồn dược liệu, tạo ra việc làm và thu nhập ổn định, nâng cao đời sống người dân. Xin chúc mừng công ty cổ phần Vietrap đầu tư thương mại, là đơn vị hoạt động chuyên về bảo tồn và phát triển dược liệu. Hiện đã bảo tồn và phát triển được hàng trăm loại dược liệu quý hiếm, khôi phục được các bài thuốc cổ truyền của người Dao Đỏ, có phần tác động lớn đến đời sống của 1.622 hộ dân tộc, trong đó 65% là nữ. Chúng ta cùng chào đón lên sân khấu công ty trách nhiệm hữu hạn dược liệu Vũ Gia, là đơn vị quản lý công viên trà hoa vàng Ninh Bình, nơi sưu tầm và bảo tồn nguồn gen trà hoa vàng quý của Việt Nam. Công ty đã và đang trên hành trình thực hiện sứ mệnh bảo tồn các loài trà hoa vàng của Việt Nam và đã bảo tồn được trên 30 loài và phát triển nhiều sản phẩm đa dạng. Xin chúc mừng công ty cổ phần dược liệu Pumat, là doanh nghiệp khoa học công nghệ trong lĩnh vực trồng và chế biến dược liệu tại Việt Nam, với sứ mệnh đưa ra thị trường những sản phẩm từ dược liệu thiên nhiên tốt nhất nhằm chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng, đồng hành cùng nông dân trong trồng và phát triển cây dược liệu để xóa đói và vươn lên làm giàu. Chúng ta cùng tiếp tục chào đón lên sân khấu công ty trách nhiệm hữu hạn thảo dược Tuệ Tâm, công ty chuyên trồng, bảo tồn các cây dược liệu quý hiếm, lưu giữ và phát huy các bài thuốc cổ truyền, tạo ra các sản phẩm từ dược liệu tự nhiên, đảm bảo an toàn, phục vụ nhu cầu chăm sóc sức khỏe cộng đồng. Tiếp theo xin chúc mừng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vườn rừng thảo dược Khai Tâm Lâm Bình, với sứ mệnh là trồng dược liệu thuận tự nhiên, hướng hữu cơ dưới tán rừng tự nhiên, nhằm mục tiêu kép là giúp rừng đa dạng sinh học đa dụng. Từ đó, việc bảo vệ rừng hiệu quả, nâng cao ý thức nhận thức của người dân khi giữ gìn hệ sinh thái rừng, giúp môi trường sống an toàn, hạn chế tình trạng sạt lở đất, lũ ống, lũ cuốn. Xin được trân trọng kính mời lên sân khấu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Kim Hoàng. Trong hơn 15 năm hoạt động với quy mô và phạm vi hoạt động phát triển rộng lớn, công ty Kim Hoàng đã xây dựng vườn giống gốc, làm chủ quy trình kỹ thuật cây ba kích và cây cà gai leo và một số cây dược liệu khác. Hàng năm, công ty có thể cung cấp cho người dân, doanh nghiệp, hợp tác xã và nhu cầu của doanh nghiệp trên 100.000 cây dược liệu và thu hoạch chuẩn về xưởng sơ chế dược liệu của công ty. Tiếp theo xin chúc mừng công ty cổ phần đầu tư thương mại xuất nhập khẩu Thái Hưng. Sau gần 10 năm phát triển, công ty cổ phần đầu tư thương mại xuất nhập khẩu Thái Hưng đã trở thành một trong những đơn vị tiên phong trong lĩnh vực trồng và sản xuất các sản phẩm từ thảo dược thiên nhiên, song song với bảo tồn các giống dược liệu quý. Hiện tại, công ty Thái Hưng đã có 45 ha vùng nguyên liệu liên kết với các hộ nông dân, hợp tác xã ở các tỉnh thành. Chúng ta cùng chào đón công ty cổ phần Vingin, là một trong những đơn vị tiên phong trong việc bảo vệ và nhân giống nguồn gen gốc. Trải qua hơn 20 năm phát triển, từ những cây sâm ngọc linh đầu tiên được tìm thấy, hiện nay công ty cổ phần Vingin đã có hơn 600 ha sâm ngọc linh trồng hoàn toàn tự nhiên. Công ty cổ phần Vingin hướng tới mục tiêu tất cả những người dân Việt Nam đều có thể sử dụng được các sản phẩm của sâm ngọc linh. Xin chúc mừng công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ sinh học Ngân Hà, là doanh nghiệp được Sở Khoa học và Công nghệ Cao Bằng cấp giấy chứng nhận đầu tiên tại tỉnh hoạt động về các lĩnh vực công nghệ sinh học. Công ty Ngân Hà đã quyết định đi sâu vào việc triển khai nghiên cứu nhân giống, bảo tồn và phát triển các loại cây dược liệu. Và tiếp theo, chúng ta xin mời lên sân khấu công ty cổ phần tư vấn thiết kế và đầu tư xây dựng Đại Nam Sơn. Đại Nam Sơn Group liên kết, hỗ trợ các hợp tác xã lựa chọn giải pháp và ứng dụng chuyển đổi số vào hoạt động sản xuất kinh doanh các dược liệu, đồng hành cùng người dân và các tỉnh thành để phát triển dược liệu đem lại hiệu quả kinh tế, xã hội và môi trường bền vững cho người dân.
Vâng, kính thưa quý vị, đây chính là những doanh nghiệp dược liệu tiêu biểu nhất được vinh danh trong chương trình ngày hôm nay. Chúng tôi xin trân trọng kính mời đồng chí Lê Đức Luận, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế sẽ cùng chụp những bức hình lưu niệm cùng với những doanh nghiệp tiêu biểu của chúng ta. Và một lần nữa thưa quý vị, một tràng pháo tay thật nồng nhiệt, thật lớn hơn nữa để dành tặng và chúc mừng các doanh nghiệp tiêu biểu đang xuất hiện trên sân khấu của chúng ta ngày hôm nay ạ. Xin trân trọng cảm ơn đồng chí Lê Đức Luận, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế. Xin trân trọng cảm ơn và chúc mừng các doanh nghiệp. Kính thưa quý vị, hiện nay nhiều khu vực ở nước ta là nơi sinh trưởng và phát triển của nhiều loại cây dược liệu đặc hữu, quý hiếm đặc biệt ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Vì vậy, nhiều năm trở lại đây, các hoạt động phát triển cây dược liệu đã có những bước tiến đáng khích lệ, thúc đẩy thị trường đầy tiềm năng cho lĩnh vực dược liệu. Và sau đây, xin trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức tiết mục múa tương tác để thấy được sự phát triển trong lĩnh vực dược liệu Việt và tiết mục Nhà em ở lưng đồi, sáng tác nhạc sĩ Đức Trịnh với phần thể hiện của ca sĩ Quách Mai Thi và phần phụ họa của vũ đoàn BL. Trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức.
quanh co. Nhà em ở lưng đồi, mẹ cười bên nương ngô, mừng năm nay được mùa theo tiếng kèn xuống phố. Tới trường tuổi thơ xanh vơi vợi. Nhà em ở nơi đó, hoa nở trắng cánh rừng, bầy ong theo mùi hương về bên kia khe núi. Nhà em ở nơi đó, chán những giấc mơ nơi dâng trào thương nhớ, em về nơi lưng đồi. Xin cảm ơn phần biểu diễn của các nghệ sĩ. Kính thưa quý vị, với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của Bộ Y tế, sự ủng hộ và đồng hành của Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, sự làm việc công tâm của Hội đồng xét duyệt hồ sơ, chương trình vinh danh về sự phát triển dược liệu Việt gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi đã tạo động lực cho các hợp tác xã, hộ gia đình và các doanh nghiệp có thêm nhiều đóng góp hơn nữa trong công tác bảo tồn và phát triển dược liệu Việt. Trong những năm qua, từ sự mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm,